cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị sẽ chơi trong quyển sổ thần kỳ của mình nha. Trong quyển sổ của chị hôm nay có một món mới, đó chính là tiệm cơm bình dân nè. Bây giờ chị sẽ lấy tiệm cơm ra và bắt đầu chơi nhé. Hôm nay tiệm cơm có món thịt kho trứng nè, sườn kho nè, bò lúc lắc, cá kho, rau xào cải thìa và rau xào nấm nè. Chào mừng vị khách đầu tiên và chim cánh cụt muốn một phần cơm thịt kho trứng ăn kèm với rau cải thìa. Và bây giờ chị sẽ lấy một đĩa cơm cho chim cánh cụt nha. Xin chào Thọ, và Thọ muốn ăn cơm gì nào? Thọ muốn ăn một phần cơm cá kho đi kèm với rau xào nấm nha. Bây giờ chúng ta cần bán 2 đĩa cơm cho 2 vị khách luôn nè. Một đĩa cơm sườn non và một đĩa cơm bò lúc lắc. Phần cơm đều rất ngon và bây giờ đã tới giờ đóng cửa rồi. Chị sẽ cất cửa tiệm cơm bình dân vào trong quyển sổ vừa rồi nha. Tiệm cơm rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm giống như mọi lần nhé. Chúng ta hãy cùng xem thật kỹ video nha. Đầu tiên các em hãy in cho chị những cái trang giấy giống như vậy nè, hoặc là các em có thể bấm dừng lại để vẽ ra nhé. Còn đây thì chị đã vẽ sẵn trên iPad và để in ra rồi nè. Tiếp theo thì chị sẽ sử dụng băng keo trong nè để dán lên trên mặt giấy nè. Như vậy thì sẽ giúp cho đồ chơi của chúng ta sẽ được bền hơn. Sau khi dán xong rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu cắt những cái trang này, cắt những cái hình này ra nhé, bằng cách là cắt xung quanh đường viền nè. Chúng ta có thể chừa một khoảng trắng nhỏ để tạo cảm giác giống như đây là những cái tấm hình sticker chúng ta hay mua ngoài tiệm vậy đó.
khi đã cắt xong hết rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu gắn dán vào những cái trang giấy của mình nhé. Hoặc là các em có thể dán vào những quyển sổ A4 hoặc là những quyển tập học sinh mà chúng ta hay sử dụng ở nhà cũng được luôn nè. Cách làm rất là đơn giản đúng không các em? Và chỉ cần một chút xíu thời gian thôi là chúng ta đã có thêm một tiệm cơm bình dân rất là dễ thương rồi nè. Và khi các em làm trong cuốn sổ thì chúng ta có thể đem đi học chơi vào những giờ chơi giải lao nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé. Nếu các em thích thì hãy nhanh tay đăng ký kênh, like và share để ủng hộ kênh nhé.